Vì sao nhiều thi hài phi tần, mỹ nữ trong lăng mộ Tần Thủy Hoàng chết ở tư thế không khép chân? Khi khai cuộc lăng mộ cổ có tuổi đời 2.000 năm của Tần Thủy Hoàng, các nhà khảo cổ học phát hiện nhiều điều kỳ lạ, trong đó có việc rất nhiều thi hài nữ được tìm thấy có tư thế khác thường. Cụ thể phần lớn họ chết trong tư thế chân không khép lại. Điều này khiến nhiều người tò mò. Liệu họ đã gặp phải chuyện gì trước khi chết? Câu trả lời được các nhà khoa học đưa ra là nhiều phi tần được thực hiện tập tục tuẫn tang, tức là được đưa vào bên trong lăng mộ của Tần Thủy Hoàng khi họ vẫn còn sống. Khi người ta đóng chặt cánh cửa vào bên trong và niêm phong lăng mộ để không ai có thể ra vào thì những phi tần ở bên trong lăng mộ đóng kín sẽ chết dần do lượng oxy ngày càng cạn kiệt. Lúc này nhiều phi tần giãy giụa, gào khóc thảm thiết và tìm kiếm con đường sống nhưng họ không bao giờ có thể trở ra và có cái chết đau đớn. Điều này lý giải vì sao những phi tần trong lăng mộ Tần Thủy Hoàng chết trong tư thế hai chân không thể khép hoặc co rúm lại. Họ đã phải trải qua cái chết trong sự đau đớn, sợ hãi và tuyệt vọng đến những giây phút cuối cùng trong cuộc đời. Tuẫn táng có thể hiểu là cúng tế người còn sống với người chết. Hủ tục tuẫn táng đã thịnh hành từ thời kỳ nô lệ. Tuy nhiên, tới thời kỳ phong kiến các vị quân chủ vẫn lạm dụng nó, không chỉ có nô tỳ mà thậm chí còn bắt cả thê thiếp tuẫn táng cùng mình khi qua đời. Ngoài các phi tần hay hoàng hậu được phong làm hoàng thái hậu, những phi tần may mắn sinh được con trai sẽ có thể không bị tuẫn táng. Còn những phi tần không có địa vị hoặc thậm chí được vua quá yêu mến cũng có thể phải chịu cảnh chôn cất đáng sợ này. Hủ tục trên kéo dài cho tới đầu thời kỳ nhà Thanh mới chính thức biến mất hoàn toàn. Hay như việc Hạng Vũ, người phá hoại lăng mộ Tần Thủy Hoàng đã phải nhận kết cục bi thảm. Tương truyền, Hạng Vũ huy động 400.000 người để đào lăng mộ của Tần Thủy Hoàng, sau đó bị nguyền rủa và cuối cùng chết dưới tay của các chiến binh đất Nung. 5 kỵ binh giết chết Hạng Vũ bên bờ Ô Giang đều là người Tần, sinh ra ở vùng Quan Trung, binh lính của quân Tần cũ và họ đều là nguyên mẫu của chiến binh đất Nung. Vì thế có giả thuyết cho rằng đội quân này mang theo lời nguyền chết chóc với những ai có hành động phá vỡ giấc ngủ của Tần Thủy Hoàng. Chúng ta hãy nói qua về Tần Thủy Hoàng, một nhân vật nhiều bí ẩn. Tần Thủy Hoàng, sinh năm 259 trước công nguyên và mất năm 210 trước công nguyên. Thọ 49 tuổi, là vị vua thứ 36 của nước Tần, đồng thời là hoàng đế đầu tiên thống nhất Trung Hoa sau khi tiêu diệt 6 nước chư hầu chấm dứt thời kỳ chiến quốc vào năm 221 trước công nguyên. Tần Thủy Hoàng lên ngôi Tần Vương năm 13 tuổi và trở thành hoàng đế năm 38 tuổi. Các nhà khảo cổ Trung Quốc đã phát hiện lăng mộ Tần Thủy Hoàng vào mùa xuân năm 1974 sau khi một số nông dân đang đào giếng gần Tây An phát hiện hàng loạt tượng binh sĩ làm bằng đất nung với kích thước tương đương người thật. Đó là một phần trong đội quân gồm 8.000 binh sĩ đất nung bảo vệ vòng ngoài cho lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Ngoài ra còn có sự tồn tại của một cung điện nằm sâu hàng chục mét dưới lòng đất. Đến nay, khu lăng mộ 2.000 năm tuổi này vẫn là một nơi được coi là gần như bất khả xâm phạm vì nhiều lý do bao gồm cả về khoa học và yếu tố tâm linh. Cho đến thời điểm này, các nhà khảo cổ Trung Quốc mới chỉ khai quật một phần nhỏ lăng mộ do điều kiện, kỹ thuật hiện tại chưa thể khám phá toàn bộ địa điểm này. Bên trong mộ cũng có nhiều cạm bẫy nguy hiểm. Thêm nữa, nếu như dùng vật liệu nổ để tiến sâu vào lăng mộ thì sẽ phá hủy sự vẹn nguyên của công trình. Trong đó, khu vực buồng lăng mộ chính ở phía tây nam của nội thành và hướng về phía đông khiến giới khảo cổ tò mò nhất vì chưa thể tiếp cận. Khu vực này được cho là có quan tài chứa di hài Tần Thủy Hoàng cùng nhiều đồ tùy tán giá trị. Thi hài Tần Thủy Hoàng có còn được giữ nguyên vẹn. Theo các sử liệu, vào năm 210 trước công nguyên, Tần Thủy Hoàng thực hiện chuyến tuần du thứ 5. Trên đường hồi cung, phái đoàn vi hành đi qua sa mạc. Do lâm trọng bệnh nên Tần Thủy Hoàng đột ngột băng hà khi ở Sa Khâu, khu vực thành phố Hình Đài, Hà Bắc ngày nay, cách kinh đô Hàm Dương của nước Tần khá xa. Vào thời kỳ đó, việc đi lại bằng các phương tiện thô sơ. Trong chuyến tuần du, Tần Thủy Hoàng đã đi quãng đường rất xa. Do đó, khi Tần Thủy Hoàng qua đời ở ngoài cung, việc đưa thi hài về kinh thành sẽ mất khá nhiều thời gian. Trong khoảng thời gian đó, quan lại sẽ có thể không kịp thời chuẩn bị các vật liệu để bảo quản thi hài Tần Thủy Hoàng không bị phân hủy. Thêm nữa, thời tiết khi ấy đang là mùa hè khiến tốc độ phân hủy tử thi diễn ra càng nhanh hơn. Một số ghi chép viết rằng, Thái giám Triệu Cao đã cho người treo đầy bào ngư lên xe chở di hài Tần Thủy Hoàng và tuyên bố với bên ngoài là khi còn sống, nhà vua thích ăn nên mới mang theo bào ngư về cung. Vào mùa hè, hải sản rất dễ bị thối rữa và tỏa ra mùi hôi thối khó chịu. Thái giám Triệu Cao cho treo bào ngư quanh xe để khi chúng thối rữa sẽ lấn át mùi tử thi. Vậy nên, khi về đến kinh đô Hàm Dương, thi hài Tần Thủy Hoàng đã phân hủy khá nghiêm trọng. Do đó,
Dù khi ấy có thực hiện các biện pháp bảo quản thi thể cũng sẽ không đạt được hiệu quả tốt nhất. Từ đó, các chuyên gia suy đoán, sau hơn 2.000 năm trong mộ cổ, thi hài Tần Thủy Hoàng có thể đã bị phân hủy khá nghiêm trọng. Dù vậy, việc tìm thấy hài cốt của vua Tần trong tương lai hứa hẹn giúp giải mã nhiều bí mật. Bí ẩn về thủy ngân trong lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Theo sử ký của sử gia Tư Mã Thiên, khu lăng mộ chứa nhiều cung điện và đồ tạo tác, châu báu quý hiếm. Hai con sông Trường Giang và Hoàng Hà chảy vào biển lớn cũng được mô phỏng trong ngôi mộ bằng cách sử dụng thủy ngân. Sau nhiều lần kiểm tra, các nhà khảo cổ phát hiện khu vực trung tâm của lăng mộ Tần Thủy Hoàng có hàm lượng thủy ngân cao bất thường, với diện tích khoảng 12.000 m². Theo ghi chép, Tần Thủy Hoàng muốn sử dụng số thủy ngân này để tạo ra các con sông lớn nhỏ, ngăn chặn những kẻ trộm mộ muốn xâm nhập vào bên trong. Chính điều này gây khó khăn cho các nhà khảo cổ trong việc khám phá ngôi mộ. Lăng mộ của Tần Thủy Hoàng sâu mức nào? Dữ liệu thăm dò khảo cổ cho thấy, chiều dài thực tế của cung điện dưới lòng đất của lăng Tần là 260 m từ đông sang tây và 160 m từ bắc xuống nam, với tổng diện tích là 41.600 m². Cung điện dưới lòng đất của Tần Thủy Hoàng là cung điện ngầm lớn nhất trong các triều đại Tần và Hán, quy mô của nó tương đương với 5 sân bóng đá quốc tế. Cung điện dưới lòng đất này không sâu như mọi người tưởng tượng. Độ sâu thực tế gần bằng độ sâu của ngôi mộ ở Đại mộ Tần Công số 1, Chỉ Dương. Tính theo cách này, độ sâu thực tế từ miệng của cung điện ngầm đến đáy là khoảng 26 m, và độ sâu nhất trên bề mặt vào thời nhà Tần là khoảng 37 m. Bí ẩn về sự thiêu đốt của chiến binh đất Nung. Những nông dân ở gần thành phố Tây An phát hiện ra bức tượng đầu tiên trong số 8.000 chiến binh đội quân đất Nung của Tần Thủy Hoàng khi đang đào một cái giếng mới giữa đợt hạn hán năm 1974. Chi tiết gây nhiều chú ý là 3 trong số 7 nông dân đã chết trong những hoàn cảnh khó lý giải. Trong đó, Wang Puri, 60 tuổi, treo cổ tự tử năm 1997 sau khi không thể chi trả các hóa đơn điều trị bệnh tật của mình. Hai nông dân khác là Giang Wenhai và Giang Jianxin đều qua đời ở độ tuổi ngoài 50 trong tình trạng không xu dính túi. Những người còn lại sống với mức thu nhập chưa tới vài USD mỗi ngày sau nhiều năm ký sách cho khách du lịch tại các cửa hàng lưu niệm trong lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Tần Thủy Hoàng bị ám ảnh bởi cái chết nhưng rồi vẫn chết trẻ. Tần Thủy Hoàng đã cho xây dựng một hệ thống đường hầm với nhiều lối đi ngầm trong cung điện của mình và chỉ di chuyển trong thành qua hệ thống này. Tần đế được cho là đã xây dựng một cung điện dưới lòng đất, với kết cấu kiến trúc tương tự và diện tích bằng 1/3 hoàng cung thật trên mặt đất để tránh nguy cơ bị ám sát. Sự ám ảnh cái chết thậm chí khiến Tần Thủy Hoàng khi mới lên ngôi ở tuổi 13 đã ra lệnh xây dựng lăng mộ khổng lồ dưới lòng đất tại núi Ly Sơn, tỉnh Thiểm Tây để chuẩn bị cho cuộc sống vĩnh hằng ở thế giới bên kia. Sau 38 năm xây dựng với hơn 700.000 công nhân và thợ thủ công lành nghề, khu lăng mộ này mới được hoàn thành. Theo số liệu thăm dò khảo cổ mới nhất, lăng mộ Tần Thủy Hoàng nằm ở phía bắc dãy núi Ly Sơn, tỉnh Thiểm Tây, Trung Quốc, có chiều dài 260 m từ đông qua tây và rộng 160 m từ bắc sang nam. Với tổng diện tích 41.600 m², tương đương diện tích 5 sân bóng đá quốc tế, đây là lăng mộ lớn nhất trong triều đại Tần và Hán. Phần sàn lăng mộ miêu tả các con sông và đặc điểm đất liền, phần trần phía trên là hình trang trí các chòm sao trên trời. Ý tưởng này được cho là để Tần Thủy Hoàng tiếp tục cai trị vương quốc ngay cả khi sang thế giới bên kia. Mặc dù chuẩn bị rất kỹ lưỡng cho cuộc sống ở bên kia thế giới, nhưng về những năm cuối đời, Tần Thủy Hoàng lại đột ngột thay đổi ý định, muốn trở thành bất tử cùng với triều đại và cơ đồ mà ông gây dựng nên. Điều này chủ yếu do tác động từ những sự kiện và cả giấc mơ mà Tần đế tin là điềm báo lành ít, giữ nhiều về vận mệnh của mình cũng như của nhà Tần. Đó cũng là lúc khao khát trường sinh bất tử trỗi dậy mạnh mẽ trong vị hoàng đế đầu tiên của Trung Quốc, thôi thúc Tần đế bằng mọi giá tìm ra cây thuốc trường sinh. Công cuộc này được cho là kéo dài 10 năm. Tần Thủy Hoàng đã yêu cầu tất cả ngự y, pháp sư và hiền tài trong nước ra sức tìm kiếm phương thuốc giúp phá vỡ quy luật tự nhiên sinh, lão, bệnh, tử để được trường tồn cùng với trời đất. Thông tin trên thẻ gỗ cũng cho biết, quan lại địa phương và dân chúng từng rất lo sợ vì không thể tìm được phương thuốc quý nào như vậy để dâng hoàng đế. Trong số hàng nghìn thẻ gỗ, một thẻ cho thấy một ngôi làng tên Duxian đã thành thật thừa nhận chưa tìm ra phương thuốc dù đã nỗ lực tìm kiếm. Một ngôi làng khác tên Langia trình báo có một loại thảo mộc từ ngọn núi ở địa phương có thể đáp ứng nguyện vọng của Tần Thủy Hoàng. Cuộc tìm kiếm phương thuốc bất tử của Tần Thủy Hoàng thất bại. Ông chết vào năm 210 trước công nguyên sau 11 năm trị vì. Các nhà khoa học tin rằng một trong những nguyên nhân dẫn đến cái chết của Tần Vương là do vị vua này đã uống thủy ngân mỗi ngày.
Trong một lần vô tình Tần Thủy Hoàng tìm thấy một cuốn sách cổ về y học, trong đó đề cập đến một loại chất có thể mang lại bất tử cho con người, chính là thủy ngân. Tần đế đã cho người đi khắp nơi thu thập thủy ngân để các pháp sư tinh luyện thành nghệ thuốc trường sinh dùng dần, và cũng để tạo ra dòng sông thủy ngân bên trong lăng mộ đồ sộ mà ông bí mật cho xây dựng trong hàng chục năm. Người Trung Quốc cổ đại quan niệm, sông thủy ngân có thể ban cho ai đó một sự sống bất tử. Có lẽ chính niềm tin này khiến Tần Thủy Hoàng nuốt thủy ngân để được trường sinh. Tuy nhiên, năm 210 trước công nguyên, Tần Thủy Hoàng đã đổ bệnh nặng trong lúc đi tuần du ở phía đông. Ông uống thuốc của một trong những pháp sư đã luyện thuốc trường sinh, bị nhiễm độc thủy ngân quá liều và qua đời ngay lập tức. Các cận thần cố gắng che giấu hoàng đế đã băng hà càng lâu càng tốt. Ông được đưa về kinh thành bằng kiệu che kín và ngụy trang bằng cá ương để giấu mùi tử thi. Thậm chí, hoàng đế vẫn được dựng ngồi trong kiệu với thức ăn như thể đang ăn. Chỉ khi về đến kinh thành Hàm Dương, triều đình mới thông báo hoàng đế đã băng hà. Theo các ghi chép, Tần Thủy Hoàng có thể đã qua đời vì ngộ độc chính loại thuốc trường sinh. Trong khi đó, dù không có tư liệu lịch sử cụ thể, nhưng các nhà sử học tin rằng hoàng đế nhà Tần mắc nhiều loại bệnh cũng phần nào khiến ông đoản mệnh. Một nguyên nhân khác được cho là Tần đế làm việc quá sức, cơ thể suy nhược. Theo sử ký, Tần Thủy Hoàng thường xuyên thức đêm để lo việc triều chính. Hơn nữa, sau khi Tần Thủy Hoàng thống nhất thiên hạ, ông còn tiến hành 5 chuyến du ngoạn quy mô lớn, dấu chân của ông đã đặt đến hầu khắp các ngõ ngách của Trung Quốc. Khối lượng công việc lớn cộng với chuyến đi thuyền dài ngày có thể khiến vị hoàng đế này lao lực. Tuy nhiên, đây mới chỉ là những suy luận của các chuyên gia thông qua tư liệu và sử sách. Suốt hơn 2.000 năm qua, các nhà khoa học và khảo cổ không thể khẳng định nguyên nhân thực sự khiến Tần đế băng hà. Điều này là bởi họ vẫn chưa thể khám phá phía sâu trong lăng mộ và chưa thể tiếp cận được nơi đặt thi hài Tần Thủy Hoàng. Sau khi Tần đế qua đời, đất nước sớm rơi vào hỗn loạn vì tranh giành ngôi báu giữa các thế lực. Trong cuộc đời mình, Tần Thủy Hoàng từng cho rằng triều đại của mình sẽ cai trị Trung Quốc 10.000 thế hệ, nhưng sự thực, sau cái chết của ông, triều đại nhà Tần kéo dài không đến 3 năm. Cảm ơn quý vị đã theo dõi câu chuyện. Đừng quên ấn nút đăng ký kênh để cập nhật những video mới nhất của Chuyện Lạ Đó đây.